Nếu bạn từng đến Nhật Bản hoặc xem nhiều chương trình ẩm thực Nhật Bản, có một điều rất dễ nhận ra. Người Nhật ăn trứng rất nhiều, trứng có mặt ở khắp nơi, trong bát ramen, trên tô cơm nóng, trong sushi, trong bánh ngọt và trong cả hộp cơm bento. Thậm chí có những món ở Nhật nổi tiếng nhưng chỉ là một quả trứng. Nhưng bạn có biết rằng đây là trứng gì hay không? Gần như tất cả đều là trứng gà, còn trứng vịt thì gần như biến mất khỏi bàn ăn Nhật Bản. Nếu bạn hỏi một người Nhật bình thường rằng họ có ăn trứng vịt hay không, nhiều người sẽ ngạc nhiên. Một số người thậm chí còn chưa từng được ăn trứng vịt ở trong cuộc đời của mình. Trong khi đó ở Việt Nam, Trung Quốc hay nhiều nước Đông Nam Á, trứng vịt lại là thứ cực kỳ quen thuộc. Người Việt thậm chí còn ăn trứng vịt lộn, trứng vịt kho. Người Trung Quốc thì có trứng bắc thảo, trứng vịt muối. Ở Philippines cũng có món balut, chính là trứng vịt lộn. Vậy tại sao Nhật Bản, một đất nước rất tinh tế trong ẩm thực, trứng vịt lại gần như không xuất hiện? Muốn hiểu vì sao Nhật Bản không ăn trứng vịt, trước tiên hãy nhìn vào nền nông nghiệp của họ. Nhật Bản là một đất nước có diện tích không nhỏ nhưng đất nông nghiệp thì lại quá ít. Phần đa lãnh thổ Nhật Bản đó là đồi núi và rừng rậm. Diện tích thực sự có thể trồng trọt được chỉ vào khoảng hơn 10% tổng diện tích của đất nước. Vì vậy nên nông nghiệp Nhật Bản từ lâu đã phát triển theo hướng cực kỳ tối ưu. Mọi thứ đều phải tính toán rất kỹ, nuôi con gì, trồng cây gì, năng suất ra sao và chi phí như thế nào. Trong bối cảnh đó, gà trở thành lựa chọn hoàn hảo để sản xuất trứng. Gà có nhiều lợi thế rõ ràng, chúng nhỏ, dễ nuôi, ít tốn diện tích. Gà cũng đẻ trứng đều và ổn định. Trong các trang trại công nghiệp, một con gà mái có thể đẻ được hơn 300 quả trứng mỗi năm. Trong khi đó vịt thì khác, vịt cần nhiều nước hơn, nhiều không gian hơn. Chúng cũng khó nuôi trong mô hình trang trại công nghiệp chật hẹp như gà. Sản lượng trứng của vịt cũng không ổn định bằng gà trong điều kiện nuôi công nghiệp. Chính vì vậy, ngành chăn nuôi lấy trứng ở Nhật Bản gần như xoay quanh hoàn toàn con gà. Mỗi năm thì Nhật Bản sản xuất khoảng 40 cho đến 45 tỷ quả trứng gà. Trung bình một người Nhật ăn hơn 320 quả trứng mỗi năm, thuộc vào nhóm cao nhất thế giới. Còn trứng vịt thì gần như không có ngành sản xuất quy mô lớn. Một khi nguồn cung không tồn tại, thói quen tiêu dùng cũng không hình thành. Nhưng một điều cũng rất thú vị nữa đó là người Nhật không hề xa lạ với vịt dù họ không nuôi vịt quy mô công nghiệp để lấy trứng. Nếu đi dạo qua những khu ẩm thực ở Tokyo, Osaka hay Kyoto, bạn vẫn có thể bắt gặp nhiều nhà hàng chuyên có món về vịt. Nhưng điểm khác biệt nằm ở chỗ, vịt trong ẩm thực Nhật chủ yếu được nuôi để lấy thịt chứ không phải để lấy trứng. Trong tiếng Nhật, thịt vịt được gọi là kamo và từ kamo này xuất hiện trong rất nhiều món ăn truyền thống. Một trong những món nổi tiếng nhất là lẩu vịt. Nồi lẩu này thường có thịt vịt thái mỏng, nấu cùng với hành lá, đậu phụ, nấm và nước dùng đậm đà. Vào mùa đông lạnh giá ở Nhật Bản, một nồi lẩu như vậy nóng hổi gần như là một món sưởi ấm tinh thần của nhiều gia đình. Ngoài lẩu vịt, người Nhật còn thích mì soba ăn với thịt vịt. Món này gọi là kamo soba. Kamo đây là vịt. Nước dùng nóng, mì soba làm từ kiều mạch. Phía trên là những lát thịt vịt mềm và béo. Vị ngọt của thịt vịt hòa với nước dùng tạo ra một hương vị rất đặc trưng. Điều đó cho thấy thịt vịt không hề xa lạ trong ẩm thực Nhật Bản. Nhưng người Nhật chỉ quan tâm đến thịt chứ không hề quan tâm đến trứng. Nếu nhìn sang Việt Nam hay nhiều nước Đông Nam Á, câu chuyện là hoàn toàn khác. Ở các quốc gia trồng lúa nước, vịt và ruộng lúa gần như là một cặp đôi tự nhiên. Sau mỗi mùa gặt, người nông dân thường thả vịt ra ruộng. Những con vịt này chạy khắp cánh đồng, chạy khắp ruộng và ăn đủ thứ. Ốc, côn trùng, sâu bọ và cả những hạt lúa rơi vãi sau khi được thu hoạch. Nói cách khác, vịt chạy đồng trở thành một bàn tiệc tự nhiên. Nhờ vậy, người nông dân không cần tốn quá nhiều thức ăn chăn nuôi mà vịt vẫn lớn nhanh và khỏe mạnh. Đây là một loại mô hình nông nghiệp cực kỳ hiệu quả đã tồn tại hàng trăm năm. Ở Việt Nam, cảnh đàn vịt chạy đồng từng rất quen thuộc. Những người chăn vịt có thể dẫn đàn vịt đưa từ cánh đồng này sang cánh đồng khác sau mỗi mùa gặt. Khi nuôi vịt với số lượng lớn như vậy, trứng vịt tự nhiên trở thành nguồn thực phẩm rất phổ biến. Người dân ăn trứng vịt gần như là hàng ngày và từ đó cũng sinh ra rất nhiều món ăn đặc trưng mà tiêu biểu trong số đó có trứng vịt lộn. Nhật Bản thì trước kia cũng có nông nghiệp lúa nước giống nhiều nước châu Á, nhưng sau Thế chiến thứ hai, nông nghiệp Nhật Bản đã thay đổi rất mạnh. Đất đai được cơ giới hóa, quy hoạch lại và sản xuất theo quy mô nhỏ nhưng hiệu quả cao. Người Nhật chú trọng vào máy móc, giống lúa năng suất cao và hệ thống canh tác rất kiểm soát. Trong bối cảnh đó, mô hình thả vịt chạy đồng gần như biến mất. Ruộng lúa ở Nhật ngày nay thường được quản lý rất chặt chẽ, ít khi có đàn vịt đi lại tự do như ở Việt Nam. Vì vậy, vịt không còn đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái nông nghiệp ở Nhật. Chăn nuôi hiện đại của Nhật tập trung vào những loài dễ kiểm soát nhất, gà, lợn và bò. Trong số đó, gà lại chiếm vị trí số 1 trong việc sản xuất trứng. Một khi ngành sản xuất trứng đã xoay quanh gà thì thói quen ăn uống của xã hội cũng hình thành từ đó. Các món ăn Nhật sử dụng trứng đều được phát triển dựa trên trứng gà. Ví dụ món trứng cuộn nổi tiếng ở trong sushi hay là món trứng luộc mềm kiểu suối nước nóng, hoặc đơn giản hơn là cơm nóng trộn với trứng sống. Tất cả những món này đều dùng trứng gà. Khi người ta đã quen với trứng gà trong mọi món ăn, trứng vịt gần như không có chỗ đứng.
Nó không phải là nguyên liệu quen thuộc trong bếp, không xuất hiện trong công thức truyền thống và cũng không có thị trường tiêu thụ lớn. Yếu tố kế tiếp cần phải nhắc đến chính là khẩu vị của người Nhật. Ẩm thực Nhật nổi tiếng với triết lý rất đặc trưng. Người Nhật thích những hương vị nhẹ nhàng, tinh tế và sự tự nhiên. Họ cố gắng giữ nguyên vị gốc của thực phẩm thay vì dùng nhiều gia vị mạnh. Đó là lý do sushi thường chỉ có cá tươi và cơm. Ramen tuy đậm đà nhưng vẫn tập trung vào vị nước dùng tự nhiên. Nhiều món ăn Nhật nhìn qua rất đơn giản nhưng lại chú trọng sự cân bằng hương vị. Trong triết lý đó, trứng gà phù hợp hơn trứng vịt. Trứng gà có vị nhẹ, ít mùi, dễ kết hợp với nhiều món ăn. Lòng đỏ của trứng gà béo nhưng không quá nặng, chúng ta vẫn dùng từ là thơm. Ngược lại thì trứng vịt nó khác, trứng vịt có mùi đậm hơn rõ rệt, lòng đỏ cũng béo hơn, vị cũng nặng hơn. Với những nền ẩm thực chuộng gia vị như là Việt Nam hay Trung Quốc, điều này không phải là vấn đề. Nhưng với người Nhật, trứng vịt có thể bị xem là quá nặng mùi. Chính vì vậy mà từ ngày xưa, người Nhật không cảm thấy nhất thiết phải sử dụng trứng vịt. Một điểm cực kỳ đặc biệt nữa trong văn hóa ẩm thực Nhật Bản đó là ăn trứng sống. Ở nhiều nước trên thế giới, việc ăn trứng sống bị xem là nguy hiểm vì nguy cơ nhiễm khuẩn. Nhưng ở Nhật, trứng được kiểm soát rất nghiêm ngặt từ khâu chăn nuôi, vận chuyển đến bảo quản. Nhờ vậy người Nhật có thể ăn trứng sống một cách an toàn. Một món nổi tiếng đó là một bát cơm nóng đập một quả trứng sống lên trên, thêm một tí xì dầu rồi trộn đều, thế là ăn. Nghe có vẻ đơn giản nhưng với người Nhật, đây là một bữa ăn quen thuộc và đầy dinh dưỡng. Trứng gà khi ăn sống thì rất là tốt, rất là ngon, rất là ổn. Tốt tất nhiên ở đây là trong ngoặc kép. Còn trứng vịt thì khác, nếu ăn sống, mùi của nó khá tanh và cấu trúc cũng nặng hơn. Điều này khiến trứng vịt không phù hợp với kiểu ăn sống phổ biến ở Nhật. Vì vậy nên một khi thói quen ăn trứng sống đã ăn sâu vào văn hóa ẩm thực, trứng gà lại càng củng cố vị trí độc tôn của mình. Thế nên mới xuất hiện những câu chuyện khá thú vị, nếu như không muốn nói là dở khóc dở cười khi người Nhật sang Đông Nam Á. Nhiều du khách Nhật khi đến Việt Nam hoặc Philippines lần đầu nhìn thấy trứng vịt lộn thường rất bất ngờ. Với họ, việc ăn một quả trứng mà bên trong có hình dạng của một con vịt con là điều rất lạ. Ở Việt Nam, trứng vịt lộn là món ăn cực kỳ phổ biến. Buổi tối ở các quán vỉa hè Hà Nội hay Sài Gòn, bạn có thể thấy người ta ăn trứng vịt lộn kèm rau răm và muối tiêu chanh, và buổi sáng thì cũng vậy. Nhưng với người Nhật, đây là một trải nghiệm rất mới. Có người tò mò thử và thấy khá ngon, nhưng cũng có người chỉ nhìn thôi đã thấy hơi sợ. Sự khác biệt đó phản ánh rất rõ cách hai nền ẩm thực phát triển theo những con đường khác nhau. Nếu nhìn lại toàn bộ câu chuyện, ta sẽ thấy việc người Nhật không ăn trứng vịt không phải vì họ ghét con vịt. Đó là kết quả của nhiều yếu tố kết hợp. Đó là việc Nhật Bản phát triển ngành chăn nuôi trứng dựa trên gà vì hiệu quả kinh tế. Đó là việc ẩm thực Nhật chuộng vị nhẹ và tinh tế nên trứng gà phù hợp hơn. Đó là thói quen ăn trứng sống đã củng cố vị trí của trứng gà trong văn hóa ẩm thực. Cùng với đó, Nhật Bản không có truyền thống có những món ăn từ trứng vịt nên nguyên liệu này không bao giờ trở thành phổ biến. Nhìn từ góc độ rộng hơn, câu chuyện trứng gà và trứng vịt cũng cho thấy một điều. Ẩm thực của mỗi quốc gia không chỉ là chuyện ăn uống, nó phản ánh cả nông nghiệp, môi trường, lịch sử và thói quen của cả một đất nước. Và đôi khi chỉ từ một quả trứng nhỏ, chúng ta cũng có thể nhìn thấy cả một câu chuyện văn hóa rất dài ở phía sau. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút like và đăng ký kênh hoặc là chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.